Xin chào 6969 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình. Chúc anh em có một ngày học tập làm việc vui vẻ và hiệu quả. Trong chương 231, chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về sức mạnh của Noel, Mimosa, đồng thời chứng kiến màn thị uy sức mạnh của bộ đôi chó đen Lux Leo ở biên giới Space. Động thái khiêu chiến của Liên minh nhanh chóng được Space nắm bắt và nhóm Hắc Tam cầm đầu bởi Dante đã quyết định sẽ hoãn cuộc xâm lược lại trong vòng nửa năm để hoàn thành công tác chuẩn bị. Giữa thế trận giằng co từng mét đất ấy, Black Clover 232 mang đến những khung cảnh giải trí vô cùng bổ ích và bổ mắt cho toàn thể 500 anh em fan hâm mộ. Xoay quanh bối cảnh hậu trường hả hê của Hearth, Tabata thể hiện tài vẽ suối của mình qua màn tắm tên nóng bỏng của các quốc sắc thiên hương Clover Hearth. Đồng thời sau nhiều tháng im ắng, Juno đã gửi thông điệp mạnh mẽ cho sự trở lại bằng việc tiến gần hơn đến ngôi vị ma pháp vương Clover sau khi trở thành đoàn phó hoàng hôn đoàn. Ok, hãy cùng đến với những phân tích sâu và xa hơn của Anime Wiki về chương 232 Black Clover nào. Đừng quên đeo kiếng chống lóa và nhỏ thuốc nhỏ mắt trước khi đọc chương này nhé anh em. Với tựa đề là mặt hồ tĩnh lặng và bóng tối của khu rừng, thế nhưng mặt hồ của chương 232 lại không hề tĩnh lặng xíu nào đâu nhé. Rời xa xứ sở chó ăn đá gà ăn cỏ Clover đến nơi rừng trên nước độc Hearth, Neo vẫn không từ bỏ thói quen tắm tên của mình. Để đôi mắt fan hâm mộ, nàng hoàng tộc nhà ta đã rủ dê thêm hai quốc sắc thiên hương Roro Petrica và Mimosa cùng đi cởi chuông thưởng ngoạn thiên nhiên. Các cậu có cu, các cụ có câu đất lành chim đậu. Trải qua 6 tháng ăn rông nằm rễ ở Hearth, quả cam xanh ở Clover năm nào của Mimosa giờ đây đã nhanh chóng phát triển thành bưởi năm roi với kích thước siêu to khổng lồ. Véo to không lo chết đói, cỡ này đến nỗi Roro Petrica cũng phải trầm trồ thì đừng nói cái độ chảy máu mũi của thanh niên Finro nhé anh em. Trong khoảnh khắc say đắm bưởi, Loro đã động lòng tâm sự những góc khuất nghề nghiệp làm nữ hoàng. Trong những lời chân thật nhưng vô cùng đường mật của mình, Loro đã bộc lộ một tâm hồn có phần cô đơn. Trái ngược với vẻ ngoài hồn nhiên như cô tiên thì sâu thẳm trong tâm hồn Queen lại là sự cô đơn trong thế giới bao la mà cô cai quản. Dẫu sao thì đó cũng là cái giá cho sức mạnh cũng như quyền lực mà phải không anh em? Để thực hiện tốt vai trò người lãnh đạo một quốc gia, Loro đã không thể kết thân cũng như trò chuyện cởi mở với bất cứ ai. Chính lòng tốt, sự thuần khiết và món bưởi ép nước suối của nhóm Asta đã khiến Loro mở lòng và coi họ như bạn. Cũng đã rất lâu rồi từ khi gặp nữ hoàng này, chúng ta mới chứng kiến nụ cười tươi hạnh phúc của cô. Dù án tử 6 tháng treo trên đầu nhưng rõ ràng nó không ngăn được niềm hạnh phúc của nữ tư tế Thủy Tinh Linh. Niềm hạnh phúc của Roro Petrica được nhân đôi khi nhờ pha máu liều nhiều hơn máu não của Asta xông thẳng vào pháo đài Space mà Liên minh Hearth Clover đã hoàn thành mục tiêu đầu tiên là đánh chiếm, giải phóng thành công làng Toron của Space. Đây sẽ là bước tiến vô cùng quan trọng trong trận chiến với Space, vì với việc đánh chiếm được Toron, Liên minh sẽ có địa điểm tập trung tại Ma Quốc thay vì quãng đường đi về qua lãnh thổ ngập tràn mana tự nhiên. Bên cạnh đó, thông tin về Space từ những người dân Toron sẽ vô cùng bổ ích cho những chiến công tiếp theo của nhóm Asta. Để bảo vệ chiến lợi phẩm, Hearth Queen đã sử dụng thủy ma pháp của Noel cùng sự hỗ trợ từ bản sao của Undine để tạo ra một lớp sương mù bao phủ toàn bộ Toron. Lớp sương này tương tự như lớp rào chắn bao phủ quanh năm ở Hearth. Nó sẽ hoạt động như tấm màn bảo vệ ngôi làng. Đồng thời nhờ sức mạnh của Undine, Loro sẽ cảm nhận và phản ứng nhanh hơn trước những cuộc tấn công bất ngờ của Space. Nhắc đến bản sao của Undine, trước đây chúng ta đã từng thấy Thủy Tinh Linh này sử dụng bản sao của mình để nghe ngóng thông tin từ biên giới. Giờ đây khả năng của những bản sao đó đã được thể hiện rõ hơn khi bên cạnh năng lực làm gián điệp, bản sao của Undine còn có thể chiến đấu hoặc hỗ trợ cho đồng đội. Quả là bá đạo phải không nào? Trong chương này, Loro cũng cung cấp thêm một thông tin khá quan trọng về lời nguyền của ma thần. Theo đó, nữ hoàng này đã nói là nhờ gánh chịu lời nguyền từ ma thần nên cô có thể cảm nhận và phản ứng nhanh chóng với những sức mạnh của chúng. Trong chương 227, Undine từng nói chỉ những tinh linh mới có thể cảm nhận được sức mạnh của ma thần. Điều này nghe có vẻ đơn giản, nhưng nó chính là rào cản cực lớn để các pháp sư thông thường đối đầu với sức mạnh của ma thần. Xuyên suốt chiều dài Black Clover, các pháp sư đều phải dựa vào khả năng cảm nhận ma lực từ người khác để có thể né tránh các đòn tấn công hoặc xác định chính xác vị trí kẻ địch. Tuy nhiên với sức mạnh ma thần thì khả năng này đã hoàn toàn vô dụng. Bằng chứng là các pháp sư Clover hoàn toàn không cảm nhận được bất cứ thứ gì từ Asta, và rất có thể đây cũng chính là nguyên nhân quan trọng khiến toàn bộ Kim Vương quốc thất bại trong vòng 6 tháng chỉ với một mình Zenon. Trong chương 221 chúng ta từng thấy Dante hỏi Zenon về việc đã thích nghi với sức mạnh từ ma thần chưa. Điều này chứng minh rằng Zenon thậm chí chỉ mới tiếp nhận sức mạnh ma thần gần đây. Vì vậy chúng ta có thể nhận định việc xâm chiếm Kim Vương quốc có thể chỉ được xem là bài test sức mạnh của Zenon. Mới test mà bá cỡ này rồi thì oánh nghiêm túc thì thế nào anh em nhỉ? Việc Hearth Queen sở hữu khả năng cảm nhận sức mạnh ma thần sẽ là con át chủ bài vô cùng quan trọng. Nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến kết quả trận combat cuối cùng sắp tới ở Space.
Sau thành công trong chiến dịch đầu tiên, Loro Petrica đang vô cùng tự tin về chiến thắng của liên minh. Những bước đi trong kế hoạch tác chiến của Loro hoàn toàn đúng với dự đoán của mình trong video phân tích chương 231 trước đó. Để tiêu diệt Magicula, liên minh sẽ đánh chiếm Space từ ngoài vào trong, đánh cho đến tận cùng xà huyệt của Magi, và kế hoạch đó bắt buộc phải thành công trong vòng 6 tháng. Với việc nhóm Hắc Tam Space đang bế quan tại cảng, ngưng động mọi động thái chiến tranh thì viễn cảnh về trận siêu combat của hai nước cũng còn khá xa đấy anh em. Sau cuộc chiến tại pháo đài và làng Toron, các đồng râm Clover đã tụ họp ở Hearth. Trong lâu đài Hearth, nhóm 6 người Clover gồm Asta, Lux, Elbow, Finro, Noel và Mimosa có cuộc trò chuyện với bộ sậu của Hearth gồm Loro Petrica, Undine và Gaza. Có 2 điểm đáng chú ý trong cuộc họp lần này của liên minh. Đầu tiên là không có sự xuất hiện của Nero. Cô nàng này đã hoàn toàn bật vô âm tín sau time skip. Lẽ nào để thuận tiện cho kế hoạch tác chiến bằng khả năng biến hình của mình, Nero đã xâm nhập sâu vào Space để thu thập thông tin. Điều này hoàn toàn có thể xảy ra phải không nào? Điểm lưu ý thứ hai đó là trong cuộc họp này không xuất hiện 4 người còn lại của nhóm Ngũ Linh. Dù đã kết thúc time skip nhưng Tabata vẫn úp mở về 4 gương mặt mới này. Đây được đánh giá là lực lượng phòng vệ mạnh nhất của Hearth, hội tụ toàn những tay to với sức mạnh mà phá loại không. Với việc không xuất hiện trong cuộc họp lần này ở Hearth, rất có thể 4 người còn lại trong nhóm linh vệ đang ở Clover thực hiện công tác huấn luyện. Khóa huấn luyện này đã được Leopold nhắc đến khi cậu nói về Frogga. Vậy là trong 6 tháng qua, không chỉ nhóm Asta được đào tạo mà Hearth cũng thực hiện công tác huấn luyện đến những pháp sư Clover khác. Và chắc chắn Juno sẽ không nằm ngoài danh sách ấy. Không biết anh gió được búp mạnh lên cỡ nào anh em nhỉ? Quay trở lại cuộc đàm đạo ở Hearth, qua 6 tháng time skip chàng Leo đã cao lên trông thấy. Mới ngày nào còn ngước mắt lên trời cao tự vấn bao giờ mới khá lên được, thì giờ đây sư tử con đã thể hiện rõ chất về Vermilion thứ thiệt. Trước time skip cậu ba nhà Vermilion chỉ cao 164cm, thì giờ đây chỉ sau 6 tháng, Leo đã cao hơn hẳn Finron, lớn nhanh thật đấy. Trước đây chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu khá kỹ về sức mạnh mới của Asta sau time skip. Tưởng không mạnh nhưng lại mạnh không tưởng. Khổng lồ hóa sát kỳ kiếm chưa đủ, Tabata còn búp cho cỏ năm lá một lượng hắc khí vô hạn để Asta thỏa sức sử dụng. Giờ đây Asta hoạt động như một động cơ không biết mệt mỏi nhờ nguồn sức mạnh vô tận từ cỏ năm lá. Thế này thì đánh bại men nhà ta kiểu gì đây anh em ơi? Sau khoảng thời gian dài im ắng, Chami đã trở lại và vẫn ăn nhiều như xưa. Body chuẩn 3 vòng như một trước đây của cô nàng sau time skip đã gom lại thành một vòng tròn chỉnh Una Uno. Mập thì mập, ăn thì ăn, nhưng nàng cừu nhà ta vẫn không quên nhắc về Juno. Việc Chami xuất hiện ở Hearth cũng khá bất ngờ. Rất có thể cô cũng tham gia khóa huấn luyện cùng nhóm Ngũ Linh trong 6 tháng qua tại Hearth. Trong hàng ngũ ma pháp kỵ sĩ Clover, thực sự mình đánh giá rất cao Chami. Nếu tham vọng hơn với sức mạnh khó lường, cô nàng cừu này thực sự xứng đáng đứng trong hàng ngũ đội trưởng Clover. Hy vọng Tabata sẽ dành nhiều đất diễn hơn cho Chami trong thời gian tới. Khi nàng đang say đắm với ẩm thực và không ngừng vấn vương về chàng, thì cách đó hàng ngàn cây số, hoàng tử của Chami đang trên đường thi hành nhiệm vụ. Không ngoài mong đợi, sau 6 tháng Juno đã trở lại và vẫn phong độ đẹp trai như xưa. Trông cậu đã cao lớn hơn rất nhiều. Nếu tính cả 6 tháng time skip thì giờ đây Juno cùng Asta đều đã 16 tuổi rưỡi. Tuy nhiên nếu nhìn vẻ bề ngoài, quả thực dù đau đớn nhưng mình cũng phải thừa nhận Asta trông có phần nông dân hơn Juno đấy anh em ạ. Đau đớn hơn khi 6 tháng Asta đi thuần phục ma thần thì ở Clover, Juno đã cày rank lên tới đoàn phó. Cái này thì bao giờ mới thành ma pháp vương được Asta ơi. Lên được phó đoàn thì bèo cũng phải thượng cấp ma pháp kỵ sĩ rồi đấy anh em ạ. Còn vài đường cơ bản nữa thôi là thành đoàn trưởng rồi. Thôi dăm ba kèo ma pháp vương Clover chơi làm gì nữa. Theo mình thì cứ để Juno ở Clover. Oánh Space xong qua bên đó làm vua Space cũng được. Kèo Space thơm hơn Asta ơi. Trở về với thực tại, trong khung cảnh chói lọi xoái ca của Juno, Bell tái xuất với ngoại hình không thay đổi quá nhiều. So với lần gần nhất thì cánh của Bell đã dài hơn một chút. Trước đây Fana từng nói kích thước của tinh linh sẽ tăng tỷ lệ thuận với sức mạnh của chủ nhân. Tuy nhiên sau 6 tháng luyện tập, cô nàng phong tinh linh vẫn nhỏ nhắn dễ thương. Nhưng chúng ta đã biết khi cấm chú trọng sinh bộc phát lên Juno, với lượng sức mạnh cực lớn Juno nhận được thì kích thước Bell cũng tăng thêm một chút. Theo quan điểm cá nhân, mình nghĩ mức độ tăng trưởng kích thước của từng tinh linh sẽ khác nhau. Theo đó, thủy và hỏa tinh linh sẽ phát triển kích thước lớn hơn so với phong tinh linh. Điều đó không nói lên sự chênh lệch sức mạnh của tinh linh đâu nhé anh em. Mình thích thì mình nhỏ thôi. Chương 272 kết thúc bằng một yêu cầu từ nhà thờ làng Hage. Vậy là câu chuyện về người đàn ông kiệt sức xuất hiện trước cửa nhà thờ trong chương 229 đã được Sir Lily báo tin về thủ đô cho Juno. Liệu khúc mắc về xuất thân của Juno đang dần được Tabata cởi bỏ? Nó có ảnh hưởng đến thế cục của trận chiến Clover Space không? Hãy chờ đợi ở những chương sau nhé anh em. Cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau của Anime Wiki.